Chào các bạn. Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 49. Tiếp tục trong chuỗi series hướng dẫn về nội thất, render nội thất trong Enscape. Buổi trước thì mình có hướng dẫn các bạn render phòng ngủ rồi, với rèm được bố trí full rèm. Không phải như hai cái buổi đầu tiên là cửa đi mình mở lớn, ánh sáng nó lọt vào bên trong. Thì nó setting khác một xíu. Còn cái buổi vừa rồi buổi thứ 3 trong hướng dẫn render nội thất thì mình hướng dẫn các bạn render một cái phòng ngủ mà rèm được phủ kín cửa luôn. Thì chúng ta sẽ sử dụng trợ sáng như thế nào, setting ra làm sao thì mình cũng có hướng dẫn rồi. Thì đối với trường hợp các bạn nào muốn render mà có sử dụng rèm xuyên sáng thì các bạn có thể làm theo cái cách đó, cũng là một cách để mà chúng ta có thể setting ánh sáng nội thất nó được mềm mại hơn. Rồi tiếp theo buổi hôm nay thì chúng ta cũng mình sẽ nói về các bạn tiếp theo một cái buổi nữa là cũng rất là hay gặp trong nội thất, đó là render về những cái hệ thống tủ bếp. Thì buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn render một cái tủ bếp chữ L. Cái không gian chúng ta là một cái không gian hình chữ nhật. Cái nguồn sáng bên ngoài vào là chỉ có đúng một cái cửa sổ thôi, đúng một cái cửa sổ nha các bạn. Mấy buổi trước thì không gian ánh sáng bên ngoài vào là những cái cửa đi lớn. Thì nó có thể ánh sáng nó vào nhiều hơn thì các bạn có thể dễ cân chỉnh ánh sáng hơn. Còn đối với hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn một cái dạng là cái cửa sổ nó nhỏ, nó không quá to như là những cái dạng cửa đi của 3 cái buổi hôm trước. Thì chúng ta sẽ setting như thế nào? Ở đây thì chúng ta sử dụng một cái dạng rèm khác, những cái dạng rèm khác chứ không phải là rèm vải giống như là 3 cái buổi trước. Thì chúng ta sẽ setting như thế nào? Thì cái bài này thì sau khi render thì chúng ta sẽ được một cái không gian như thế này. Cái ảnh này là mình render bằng Enscape từ cái file này nha các bạn. Từ cái file này sau khi mình setting xong thì mình render ra được cái ảnh như thế này. Nó cũng không quá đẹp hoàn hảo giống như Vantage, nhưng mà mình nghĩ ở mức độ nào đấy thì nó cũng có thể là ổn, chấp nhận được. Đối với những cái bạn nào mà muốn render tủ bếp cho xưởng thì Enscape nó cũng có thể làm được. Mình nghĩ như thế này thì cũng đủ để render sơ bộ rồi. Khách hàng người ta cũng hình dung được cái bếp người ta thì như thế nào. Cái nguồn sáng của mình thì cái nguồn sáng chính vẫn là một cái cửa sổ nhỏ này, cửa 2 cánh này, khoảng cỡ mét 2. Mình không có trợ sáng nha các bạn, mình không có trợ sáng từ cái hướng này nha các bạn. Mình chỉ cái chỗ nào có ánh sáng thì mình trợ sáng thôi, chứ chỗ nào mà không có ánh sáng, có một số bạn mình thấy setting thêm ở một số cái dạng công trình nội thất trong Enscape thì đặt đèn, thêm những cái đèn rectangle ở hướng này chiếu tới. Nhưng mà mình thì mình cố gắng chỗ nào có đèn thì mình trợ sáng, không có đèn không có hướng ánh sáng vào thì mình không có trợ sáng. Tại vì mình trợ sáng nhiều quá, nhiều lúc cái công trình mình cái bóng nó loạn xì ngầu hết, cho nên là chỗ nào có ánh sáng, nguyên tắc của mình chỗ nào có ánh sáng thì mình trợ sáng vậy thôi. Tổng thể thì mình có dùng thêm cái đèn spear để những cái ánh sáng của trần khi mà nó chiếu xuống tổng thể công trình nó không có bị quá cứng. Bởi vì nếu mà chúng ta chỉ sử dụng cái ánh sáng của cái đèn dùng đèn spot IES làm cái nguồn sáng phát sáng cho 4 cái đèn trần này mà chúng ta không sử dụng cái đèn spear để mà đủ sáng bắt buộc các bạn phải tăng sáng cái này lên. Khi mà chúng ta tăng sáng quá nhiều lên thì dẫn tới cái tình trạng là gì? Cái chỗ nó cháy sáng. Để mà những cái vùng này nó đủ sáng thì buộc chúng ta phải tăng sáng cái đèn spot lên, thì dẫn tới cái câu chuyện là gì? Những cái vùng này nó sẽ đủ sáng thì những cái vùng này nó sẽ cháy sáng. Cho nên tránh cái trường hợp đấy để ánh sáng nó mềm hơn thì thường thì mình sử dụng thêm một cái đèn spear đặt ở giữa cái công trình, tăng cái bán kính nó lên, tăng cái cường độ nó lên 2000 hoặc 3000, miễn sao mà ánh sáng tổng thể trong bài nó mềm là được. Có nghĩa là sao? Nguyên tắc là gì? Chúng ta không thể dùng một cái nguồn sáng từ bên ngoài vào mà chúng ta đủ sáng cho cái phòng được, chắc chắn là không. Thực tế cũng vậy, không thể nào mà chỉ một cái nguồn sáng bên ngoài vào mà đủ sáng cho cả cái phòng cái bếp này cả. Nó có thể nó sáng được cái khu vực này, nhưng mà khu vực này chắc chắn là không có đủ sáng. Để mà
làm cái chuyện mà sáng cho đều cho cả các căn phòng thì buộc chúng ta phải sử dụng cái nguồn sáng chính là ở trên trần xuống. Nguyên tắc là thì tương tự như vậy, có nghĩa là cái sáng ở trên trần này nó sẽ bổ trợ cho ánh sáng bên ngoài vào. Thay vì chúng ta tăng cái ánh sáng bên ngoài vào 10.000 thì chúng ta chỉ tăng ánh sáng bên ngoài vào 5.000. Rồi chúng ta sử dụng ánh sáng này để chúng ta bổ trợ cho ánh sáng này. Rồi nếu mà chúng ta chỉ sử dụng cái ánh sáng ở trần xuống, 4 cái đèn spot này mà chúng ta tăng sáng cho nó đủ sáng cả cái phòng này á, thì chắc chắn rằng là giữa cái vị trí bị chiếu sáng nó sẽ cháy. Để tránh cái trường hợp đấy thì chúng ta giảm cái cường độ sáng của những cái đèn trần lại một xíu và chúng ta sử dụng thêm cái đèn spear để chúng ta cân bằng ánh sáng tổng thể cái công trình nội thất. Nguyên tắc là như vậy các bạn. Mỗi cái đèn nó sinh ra trong Enscape nó đều có tác dụng của nó hết, chứ không tự dưng nó sinh ra đâu các bạn. Cái đèn spear thì thường là mọi người ít sử dụng, chủ yếu là sử dụng là những cái đèn bàn, những cái vị trí đèn bàn hay là những cái vị trí đèn mà nó cần ánh sáng là cầu. Nhưng mà thực tế ra một trong những cái ứng dụng của nó nữa là nó dùng để hỗ trợ ánh sáng cho cái hệ thống đèn trần này. Thì mình nói rồi, nếu mà chúng ta mà sử dụng hệ thống đèn trần này mà chiếu sáng tổng thể cho không gian này để mà tất cả đủ sáng, những cái ngóc ngách này đủ sáng này, thì chắc chắn một điều rằng là cái nguồn sáng của đèn trần này chúng ta tăng rất là cao. Nó dẫn tới cái câu chuyện là gì? Ở những vị trí này nó sẽ cháy. Để tránh cái trường hợp đấy thì chúng ta giảm cái cường độ. Thay vì chúng ta tăng cái cường độ ánh sáng của cái đèn trần lên mỗi cái lên 8.000 thì cái phòng này mới đủ sáng, thì chúng ta tăng những cái cường độ của cái ánh sáng đèn trần này 5.000 thôi, mỗi cái 5.000. Còn lại chúng ta đặt thêm một cái đèn spear ở giữa công trình này, chúng ta tăng cho nó 2.000 để ánh sáng của nó lan tỏa đều hết xung quanh cái căn phòng này. Mà nếu mà muốn đều hết xung quanh thì chúng ta buộc phải tăng cái bán kính của cái đèn spear lên. Rồi cái nguyên lý là như vậy. Nguyên lý của mình làm thường là như vậy, có nghĩa là mỗi cái vị trí phát sáng nó sẽ bù, nó hỗ trợ nhau một xíu, và cái này nó sẽ khử cho cái kia. Nếu mà chúng ta không có cái đèn trần thì những cái vạch bóng ở bên ngoài vào nó sẽ nét, mà nếu mà chúng ta có cái đèn trần thì những cái vệt bóng này nó sẽ mềm lại. Thì nếu mà chúng ta không có cái đèn spear thì những cái vệt bóng của cái đèn trần nó sẽ bị hiện rõ trên tường và trên sàn. Thì nếu mà chúng ta có cái đèn spear, chúng ta bù sáng cho nó thì những cái vệt sáng này nó sẽ không còn. Tương tự như vậy thôi các bạn. Còn những cái đèn H này thì nó chỉ là cái đèn H ở những cái vị trí cái khe H trần hay là những cái khe của tủ bếp, bạn nào thích thì bố trí tùy các bạn. Nó không phải là cái nguồn sáng chính cho cái công trình, bởi vì cái cường độ của nó thấp lắm, tầm 200-300 đổ lại thôi. Rồi bây giờ đi vào setting một cái phòng, cái không gian bếp mà chỉ có một cái ô cửa sổ như thế này thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta quay trở lại cái file, mình bật cái file này lên. Đầu tiên là mình đưa về mặc định nha các bạn. Rồi tất cả đưa về mặc định, mình thu nhỏ nó lại này, mình chưa thiết lập gì hết. Đầu tiên cũng giống như mấy cái công trình trước, chúng ta vào cái mục custom, chúng ta chỉnh kích thước ảnh. Bạn chỉnh kích thước như thế nào cũng được, tùy công trình của bạn. Bạn chỉnh sao bạn cảm thấy hợp là được. Rồi cái này là từ cái chỗ lưu của cái file ảnh bạn xuất ra, cái này là lưu tên. Rồi xong cái mục output, giống như cái khác, cái này mình tăng lên 1 đối với nội thất, cái này mình đưa về 2 điểm tụ, cái này mình tăng lên mask. Rồi ở đây là tất cả những cái đèn trợ sáng là mình tắt hết nha các bạn, mình tắt hết, mình không có bật bất kỳ cái đèn nào. Tương tự cũng vậy, mình để cái này mặc định đi cái đã, auto đi, mình chưa có gỡ nó ra, chưa có tắt nó. Rồi mình kéo cái này về để đưa cái công trình này về đúng cái góc nhìn của chúng ta. Cái này cận cảnh thì mình cho nó 51, 52 đi. Bạn thấy không? Chúng ta chưa có thiết lập gì thì nhìn nó mờ mờ ảo, nhìn mờ mờ ảo. Cái này mình đưa về 52 nha các bạn. Cái độ hút cam thì tùy vào công trình của mỗi bạn thôi. Các bạn thiết lập cái góc cam của bạn như thế nào là tùy. Cái này thì mình không có nói lại. Thường trong nội thất thì những cái view rộng thì bạn muốn mà nhìn cái góc xa hơn tổng thể cái công trình thì có thể bạn đưa nó lên 70. Còn những cái góc view nhỏ như thế này, cận như thế này thường là 55 đổ lại thôi là được rồi. Rồi qua cái này nè, tắt cái này luôn, tắt cái này luôn, tắt cái này luôn, tắt cái này luôn. Rồi mình tăng lên cái này 20. Để những cái quầng sáng nó xuất hiện, những cái quầng sáng ở trên cái đèn chúng ta đây, cái bloom là vậy. Rồi qua cái mục bầu không khí, tắt cái này luôn, tắt cái này luôn, tắt cái này luôn. Rồi qua cái mục sky, chúng ta đưa cái HDRI vào. Ở đây thì mình lót cái HDRI này. Ở đây thì mình sử dụng cái HDRI này nha các bạn. Cái này là cái studio ảnh 01. Cái HDRI này có ở trên Polyhaven
Bạn nào muốn thì lên đó tải, bạn dùng HDRI nào cũng được. Bạn dùng HDRI nào cũng được. Chọn cái nền nó thứ nhất á, là cái không gian á, nó đừng có ám màu tường, ví dụ như cái không gian nội thất này tường xanh đỏ tím vàng rồi vậy đó, hay là cái nền của nó này, cái sàn của nó mà màu xanh đỏ tím vàng á, thì hạn chế sử dụng những cái đấy. Không thôi là nó sẽ bị ám cái màu của cái không gian, cái công trình của bạn vào trong cái công trình của mình, vào trong cái công trình của mình. Thứ hai nữa, nên chọn những cái nền nào mà nó sáng sủa một xíu, đừng có chọn những cái nền nào nó tối cũng được. Đối với trường hợp mà cái công trình của bạn mà cái không gian bên ngoài vào nhiều á, thì bạn sử dụng cái HDRI á, cái nền nó tối thì không sao. Nhưng mà đối với những cái không gian mà của mình nó nhỏ, mà không gian bên ngoài nó lọt vào á, ánh sáng lọt vào nó ít quá, thì nên chọn cái HDRI nào nó sáng sủa một xíu, hạn chế ám vàng nhiều là được. Đừng có chọn HDRI nào mà cái nền nó ám vàng nhiều là được. Vậy nha các bạn. Thì như bạn thấy rồi đấy, 4 bài thì mình dùng nhiều cái HDRI khác nhau, cái nào mình cũng làm được. Chứ không nhất thiết trong nội thất cái HDRI nào nó hoàn hảo, không có đâu. Cái HDRI nào nó cũng tương tự như nhau, chủ yếu là các bạn sử dụng thôi. Rồi sau khi mà lót cái HDRI vào á, thì mình bật một cái đồng bộ mặt trời này. Rồi bây giờ đối với cái HDRI này á, cái không gian mình ánh sáng nó vào, cái cửa sổ đó nó nhỏ thì mình tăng cho nó lên 25 luôn. Cửa sổ nó nhỏ, tăng cho nó lên 25 luôn. Bạn thấy không? Nếu như mà mình tắt cái đồng bộ đi này, mình kéo cái này về không luôn. Kéo cái này về không luôn, thì vấn đề còn lại bây giờ là mình xoay cái HDRI thôi. Xoay cái HDRI. Ví dụ như cái này nè, nó đang tạo ra cái vệt bóng ở trên cái bếp của mình nè, thì bây giờ mình xoay. Như mình nói ở bài trước á, thì có cách đi sáng, các bạn đưa cái ánh sáng của cái HDRI á, nó vào trong công trình nhiều. Vào trong công trình nhiều. Nhưng mà mình thì trước mình cũng hay làm vậy. Nhưng mà thường nó khó kiểm soát. Bởi vì khi mình đưa ánh sáng vào trong công trình nhiều ở những khu vực này nè, chút nữa mà mình tăng cái độ phơi sáng lên, thì những khu vực này nó dễ bị cháy. Cho nên mình ít khi nào đưa cái ánh sáng trực tiếp của HDRI nó tác động trực tiếp vào cái cửa đẩy nhiều. Bởi vì nếu mà nó đẩy nhiều quá thì ví dụ như bây giờ nè, ví dụ như này, giờ mình tăng cái này lên, nó rất là dễ cháy. Cho nên thường là mình sẽ quay cái hướng của cái HDRI, cái hướng mà ánh sáng nó tác động của HDRI vào trong cái nội thất của mình mình né nó đi. Bởi vì chút nữa mình dùng cái đèn spot mình trợ sáng, mình thay cho nó thì mình dễ kiểm soát hơn. Mình muốn nó vào bao nhiêu cũng được, nó tăng bao nhiêu cũng được. Còn bây giờ nếu mà cái này mình để nó tác động trực tiếp bên này thì khi mình tăng cái độ phơi sáng lên thì công trình của mình nó rất là dễ bị cháy những cái khu vực này. Cho nên thường mình kiếm cái hướng nào mà nó né qua một xíu. Cái này không bắt buộc cho các bạn, tùy các bạn nha. Hướng này chiếu, đừng có cho nó vào nhiều quá. Còn mà nào thích nó vào nhiều thì cứ xoay. Những khu vực này mình thấy nó ít này. Cái HDRI này do ánh sáng của nó từ trên trần xuống, từ những cái đèn xuống, thành ra là cái hướng này nó không có bị tác động nhiều lắm. Cho nên là cái HDRI này cũng là một trong những HDRI hay. Các bạn có thể sử dụng. Nhưng mà nó hơi trắng nha các bạn. Cái tông của cái HDRI này nó hơi trắng, nó không có được cái màu vàng vàng chuẩn như là những cái khác. Giờ mình cho nó khúc này đi, mình cho nó 295 đi. Cái HDRI này là do ánh sáng nó ở trên trần nó xuống, nó không phải là cái hướng chiếu ngang cửa sổ hay là cửa đi như những cái HDRI khác. Từ trên trần nó xuống, thành ra là cái hướng chiếu hướng này nè nó không có bị tác động ảnh hưởng nhiều cái hướng quay. Có nghĩa là mình quay hướng nào thì nó cũng gần như nhau Đối với những cái HDRI khác thì cái hướng chiếu của nó là từ cửa sổ hay là cửa đi của cái HDRI, dẫn tới là nếu mình quay hướng khác thì hướng chiếu của cái mặt trời nó sẽ tác động, HDRI tác động vô đây nhiều. Còn ở đây thì do hướng chiếu từ bên trần xuống của cái HDRI thành ra là theo cái hướng này hướng này nó không có nhiều lắm, nó gần như hướng nào mình thấy nó cũng đều. Rồi mình chọn 295 đi, mình xoay sao thấy nó cũng vậy. Mình xoay tới xoay lui thấy nó cũng có ảnh hưởng nhiều lắm. Thấy không?
Cho nên cái HDRI này nó cũng hay, nó không dễ sử dụng. Bạn nào muốn thì cứ làm. Nhưng mà cái HDRI này màu nó hơi trắng nha các bạn, hơi trắng, cho nên dùng phải lưu ý. Rồi sau khi mà mình đưa cái ánh sáng của HDRI vào tăng 25.000, đưa vào cho nó một xíu, mình đưa vào không có nhiều đâu, thấy không? Ánh sáng mình đưa vào ít lắm, mình đưa vậy để mình dễ kiểm soát. Chút nữa mình thay thế cái ánh sáng tác động bằng cái ánh sáng của cái đèn spot thì nó dễ hơn, nó không có bị cháy, nó không có bị cháy sáng nhiều. Đó. Rồi bây giờ mình tăng cái này lên 55 nó hơi được, 56 nó hơi cháy quá. 52, 53, 54, 55. Rồi mình cho 54 rồi. Tầm vậy thôi. Tầm vậy thôi. Đó. Mình bạn thấy không? Đó, thấy không? Cho nên là đến cái bước này nè thì bạn cũng nên render test. Đến trước này bạn cũng render test, bạn coi thử cái ánh sáng của cái sau khi bạn phơi sáng rồi đó. Thì bạn thấy bạn thấy không, khi mình cho nó cái hướng này này, nó tác động vào, thấy không, cái nền nó cũng sáng một xíu. Nó một xíu. Thường cái lúc này này đa phần các bạn làm là các bạn cố gắng tăng cái độ phơi sáng rồi quay cái hướng của HDRI vào cho công trình mình nó sáng lên. Cho công trình mình nó sáng lên. Nhưng mà mình làm cách đó cũng được, nhưng mà cực kỳ khó kiểm soát, bởi vì nó quá nhiều ánh sáng. Cái cách làm của mình thông thường là gì? Tăng cái cường độ của HDRI lên, quay cái hướng cường độ cho nó không có tác động vào công trình quá nhiều, để mình tăng cái độ phơi sáng lên, thì những cái vùng cận cái nguồn sáng này nè nó không có bị cháy ở trên trần, cháy ở dưới nền. Có nghĩa là khi mình tăng cái này lên 25.000 nè thì những cái vùng này nó vẫn khi mình tăng cái độ phơi sáng thêm nữa thì những cái vùng này nó không có cháy. Cho nên đây là cái cách mà mình hay làm. Bởi vì để mà thay thế cái nguồn sáng bên ngoài tác động vào nhiều thì thường mình sẽ sử dụng cái đèn spot từ xa. Nhưng mấy công trình khác mình đều sử dụng đèn spot, mình tác động nó vào, mình muốn bao nhiêu cũng được, tăng cao bao nhiêu giảm bao nhiêu cũng được. Cái đó tùy mình, dễ chỉnh, đèn nhân tạo mà. Rồi tới bước này là các bạn nên render test để coi thử thực tế cái ánh sáng này nó vào công trình của mình nó đỡ không, như vậy là mình thấy cũng ổn rồi nè. Cái vùng này nó vẫn giống như cái buổi trước mình nói về cái buổi phòng ngủ cũng vậy, tầm này là mình nghĩ nó vừa, là chút nữa là mình ánh sáng trong phòng nó bật lên nữa là nó cân thôi, nó cân đối thôi. Thì lúc này các bạn nếu được các bạn render test. Thường là mình tăng cái độ phơi sáng là mình chỉ cho nó dừng ở mức này thôi, chứ mà tăng lên nữa, làm dụng lên nữa, tại vì ô này ô cửa nhỏ mà cái hướng HDRI mình quay hướng khác rồi, cho dù mình tăng lên nữa nó cũng không mang lại nhiều giá trị. Còn nếu mà chút nữa mà mình muốn cái sổ nó nảy bật thì mình có thể tăng cái cường độ của cái đèn rectangle lên, hay là tăng cái cường độ của đèn spot rọi sáng bên ngoài lên để cho cái cửa này nó bật, nó nảy lên. Cái này mình dễ kiểm soát mà. Còn nếu như mà mình tăng hai cái kia không được nữa thì mình tiếp tục mình tăng cái độ phơi sáng lên một chút để mình chỉnh lại không gian, nhưng mà tầm này thôi. Thường là mình sẽ đưa về cái tầm này. Và mình đã render test nếu như mà cái ánh sáng của nó mà nó không có bị giật xuống nữa, nó tầm vậy mà nó render ra y như này thì mình sử dụng cái độ phơi sáng tầm này. Không có ảnh hưởng nhiều đâu, tại vì cái này cửa sổ nhỏ mà, nó cũng không ảnh hưởng nhiều, cho nên tầm 54, 55, 56 tùy bạn thôi, nhưng mà mình nghĩ là tầm này là vừa. Rồi sau khi mà bạn tăng cái độ phơi sáng xong rồi bây giờ bạn render test thì bạn thấy ổn rồi đó. Bạn thấy ổn rồi. Ổn rồi, cái này giữ nguyên hết đi. Ổn rồi. Rồi bây giờ bạn trọi sáng cho nó. Đầu tiên mà để trọi sáng trong cái công trình nội thất thì thường mình đã nói như mấy bài buổi trước rồi, thì mình sử dụng cái đèn tác động từ bên ngoài vào. Một là đèn spear, một là đèn spot, hai là đèn spear cũng được, tùy các bạn. Ba là đối với những cái hệ rèm thì mình dùng đèn light. Dùng đèn light thì ở đây mình sử dụng đèn giống như những buổi trước thì mình đều sử dụng đèn spot. Để mình bật cái đèn spot lên. Đợi xíu. Cái đèn spot mình bật cái đèn spot lên. Mình tạo một cái góc xéo cho cái đèn spot nó tác động theo cái hướng này để nó vào sâu công trình hơn. Mình cho giữa tâm thì nó đụng giữa cửa sổ. Còn cái điểm này nó nằm sâu bên trong phòng. Còn cách từ đây nó tầm khoảng cỡ 5,5 m tới 6 m.
Cái đèn spot này mình sử dụng một cái đèn IS, mà IS mà cái bán kính của nó lớn, cường độ của nó là 130.000, cường độ của nó là 130.000. Cái đèn IS này bạn có thể lên trang chủ IS bạn tải. Ở trong cái buổi mà hướng dẫn làm cái đèn IS á, thì bạn quay lại bạn thấy thì mình cũng có cho bạn xem cái mẫu này đó. Cái mẫu này là cái đèn IS mà cái bán kính của nó to, để nó phủ qua được hết cái cửa, nó phủ nó lọt qua được hết cái cửa. Cái này trên mạng nó nhiều lắm, các bạn lên đó bạn tải, nhưng mà nên chọn những cái đèn IS nào mà bán kính nó bự xíu để nó lan tỏa. Còn cái cường độ bạn tăng, bạn tăng khi nào bạn thấy bắt đầu nó có những cái vệt bóng này thì bạn dừng, đừng tăng nữa, đủ rồi. Bạn dừng, đừng có tăng nữa, đủ rồi. Còn cái này để nó nhòe bớt một chút nữa là mình trợ sáng bên trong đủ thì những cái này nó sẽ ít thấy lại, vậy thôi. Ít thấy lại, thấy không? Bình thường. Bạn rên, bạn mường tượng thực tế nó như thế nào, thì khi bạn mà trợ sáng bạn cũng thấy, bạn cũng nên cố gắng để cho nó giống thực tế. Bên ngoài không có bật đèn, bên ngoài không có bật đèn mà ánh sáng bên trong không có bật đèn mà ánh sáng bên ngoài nó vào, bạn thấy không? Tầm này là mình nghĩ là thực tế nó cũng sẽ tầm này. Thực tế nó cũng sẽ tầm này. Vậy thôi. Đây là cái cách mà mình thiết lập sáng. Cái giai đoạn đầu này rất là quan trọng. Cái giai đoạn sau bạn trợ sáng bên trong bạn kiểm soát sao cũng được, nhưng mà cái giai đoạn đầu này nó cực kỳ quan trọng để cho cái khu vực này nó không có cháy. Bạn lưu ý để khu vực này nó không có cháy. Rồi sau khi mà bật cái đèn spot lên rồi trợ sáng bên trong rồi đó, mình tăng cái cường độ làm sao mà những cái vệt bóng này nó đổ trên này nè, nó xuất hiện này, bắt đầu nó xuất hiện đậm chút thì mình dừng lại, đủ rồi đừng có tăng nữa, không thôi là bạn càng chiếu nhiều cái này nó nét căng luôn. Nó nét căng thì cái ánh sáng bên trong này nó không có khử được. Chút nữa mình tăng ánh sáng bên trong này nó có ánh sáng thì bên này nó không có khử được, cho nên để cái này nó vừa thôi, tầm như thế này thôi là được rồi. Tiếp theo chúng ta là chúng ta phải trợ sáng sau cái cửa sổ là chúng ta bật cái đèn rectangle lên. Ở đây mình bố trí một cái đèn rectangle. Cái này thì cũng giống như mấy bài trước, thì cái vùng chiếu mình cho nó xa xíu, mình không có cho đưa sát để nó đụng những cái trần này, tại vì nếu mà đụng sát quá thì nó dễ tạo ra những cái vệt. Mình dùng thêm một cái đèn rectangle. Đó, bạn thấy không? Bắt đầu nó sáng hơn rồi này. Cái đèn rectangle thì cái màu của nó thì hình như là mình cho nó 6K, đúng rồi, cái màu của nó mình cho nó 6K. Cái màu của cái đèn rectangle mình cho 6K. Còn cái màu của cái đèn spot thì mình không có đổ màu cho nó, mình để cái màu sáng trắng của nó luôn. Cái đèn rectangle mình để 6K. Mình thấy không? Tới cái bước này giống như cái buổi trước, tới cái bước này cái cường độ của nó thì bạn tăng lên. Ở đây là mình để là 9.000. Bạn tăng làm sao mà cái vùng này ánh sáng của nó rực hơn xíu, như thế này là được. Cái giai đoạn này là giai đoạn quan trọng nhất. Là bạn cân bằng giữa cái độ phơi sáng, cái đèn rectangle và cái đèn trợ sáng bên ngoài. Ba cái này nó phải đồng điệu với nhau, để nó ra một cái không gian giống như một cái nhà đi, một cái phòng mà bạn không bật đèn đi thì ánh sáng nó lọt vào nó như thế nào. Thì khi bạn đi sáng trong nội thất Enscape cũng vậy, bạn cũng nên đưa nó về cái ánh sáng tầm đó. Tất nhiên là nó không có hoàn chỉnh, nhưng mà nó càng gần thực tế thì khi mình render nó ra ánh sáng nó đều hơn, nó ổn hơn. Nó không có bị kiểu như là nó giống như Enscape hay cái bị dạng là nó hơi bị cứng bài thì cố gắng cái ánh sáng này, cái khúc này bạn phải render test này liên tục này. Khi mà bạn trợ sáng bằng cái đèn ngòi và bằng cái đèn rectangle rồi cái lúc này bạn phải render test liên tục để bạn kiểm soát ánh sáng khi mà bên trong bạn chưa bật đèn sáng. Ví dụ như thế này nè, mình đi như thế nào mình thấy ánh sáng nó ổn này, phía này nó rực, bên trong nó vẫn còn tối, thì làm sao mà ánh sáng mà nó vào trực tiếp tới sâu bên trong này được? Đây là chắc chắn, đây là thực tế, nó phải vậy. Không thể nào mà một cái nguồn sáng bên ngoài vào một cái hướng chiếu mà cả cái phòng nó sáng đều hết được, rất là khó. Nếu mà bạn làm vậy cũng được, nhưng mà có thể là V-Ray. Nhưng mà đối với Enscape này nữa thì nếu mà bạn cố gắng bạn tăng cái cường độ sáng bên ngoài, bạn tăng cái cường độ sáng rectangle để cái này nó sáng hết thì bài của bạn nó rất là cứng, nó đơ. Nó đơ. Cố gắng để cho cái bài mình nó mềm thì mỗi ánh sáng mỗi nơi nó phải bổ trợ một ít. Cái ánh sáng của cái này nè và cái đèn spot nè thì nó bổ trợ cho cái ánh sáng của HDRI và cái độ phơi sáng. Ánh sáng của cái đèn trần này nè thì nó sẽ bổ trợ cho cái ánh sáng
từ cái rectangle và cái spot, và ánh sáng của cái đèn spear nó sẽ bổ trợ cho cái ánh sáng đèn trần này. Có nghĩa là nếu không có cái ánh sáng đèn spear thì nếu mà bạn lạm dụng cái ánh sáng đèn trần này để bạn chiếu sáng thì chắc chắn cái bài của mình nó cứng. Còn nếu mà không có cái ánh sáng đèn trần và đèn spear, bạn sử dụng một cái nguồn sáng này bạn chiếu sáng cho cả cái phòng, bạn tăng cho đủ thì chắc chắn cái này nó sẽ cháy sáng chỗ này và cái bài mình nó sẽ cứng. Cứ mỗi cái sau thì nó sẽ bổ trợ cho cái trước, để cái trước nó không có lạm dụng ánh sáng, một nguồn sáng quá nhiều. Rồi bây giờ tới bước này rồi nè, là mình render test rồi, mình thấy cái vùng tối và vùng sáng của nó là nó gần với thực tế, nó ổn rồi. Thì bước tiếp theo bây giờ là mình bật cái đèn trần lên. Ở đây là mình có 4 cái đèn trần, mình chỉ bố trí đúng 4 cái đèn trần. Mình không có sử dụng nguồn sáng từ cái hướng này bổ trợ vậy. Cứ ở chỗ đâu có đèn này cho đó mình bật, chứ mình không có lạm dụng quá nhiều nha các bạn. Mình không có lạm dụng quá nhiều. Sau khi bạn bật 4 cái đèn trần lên, đèn này thì mình cũng để là cái nhiệt độ màu là 6K. Mình sử dụng cái đèn IES. Cái đèn IES là cái đèn mình sử dụng cái đèn nào cũng được. Trong đó nó có 3 cái đèn mà cái bán kính của nó vừa và nhỏ và lớn thì ở trong cái buổi mà hướng dẫn thiết lập đèn spot thì mình có hướng dẫn. Thì các bạn thấy mấy cái đèn spot đó, mấy cái đèn IES đó thì trên trang chủ IES đó nó chia sẻ đủ hết, cho nên các bạn đừng có lo thiếu đèn. Sợ các bạn dùng hết thôi, cái đèn đó nó chia sẻ đủ hết luôn, cả đống loại đèn đó. Thì sau khi bạn đặt cho nó 4 cái đèn IES rồi đó, bạn dùng cái đèn mà chiếu cái khổ chiếu nó to một xíu bạn tăng cái cường độ của nó lên. Ở đây mình sử dụng là 4000. Mình sẽ tăng cái cường độ làm sao bạn thấy không? Nó vẫn còn cái vùng tối và nó có cái vùng sáng, nó có cái vùng tối và có cái vùng sáng. Khu vực này bạn thấy không? Nó vẫn tối. Thực tế đúng vậy thôi. Đúng ra thực tế nếu như bạn bật đủ 4 cái đèn này thì gần như cái không gian của mình nó sẽ đủ sáng. Chắc chắn thực tế là như vậy. Một cái phần bếp như này 4 cái đèn downlight là gần như nó đủ sáng hết. Nhưng mà phần mềm mà làm sao mà có thể cái độ nảy bật của vật liệu thằng Enscape nó mạnh như vậy đây được. Nó không thể mạnh như vậy đây được, thành ra là nó sẽ không tính toán, nó không tính toán cái độ nảy bật ánh sáng này, nó không tính toán đủ đều đâu. Nếu mà bạn tăng cái này lên nữa này thì cái này nó sẽ bị cháy sáng này. Có nghĩa là nếu bây giờ bạn tới bước này thông thường là để mà khu vực này đủ sáng thì bạn sẽ tăng cái cường độ của cái đèn 4 cái đèn IES này lên. Nhưng mà khi bạn tăng lên thì cái này nó đủ sáng nữa thì cái này nó sẽ cháy. Cũng giống như nếu mà không có cái này mà bạn dùng cái nguồn sáng này bạn chiếu đủ cho căn phòng thì chắc chắn cái này nó sẽ cháy. Thì mình nói rồi, cái cách bố trí đèn trong Enscape mình thường làm là gì? Cứ cái sau, cái hệ thống đèn phía sau nó sẽ bổ trợ cho cái hệ thống đèn phía trước. Bổ trợ hệ thống đèn phía trước. Một công trình mà đẹp thường là có ánh sáng bên ngoài vào và ánh sáng bên trong thì nó mới đẹp. Enscape nó tính toán vùng tối nó không có mạnh, cho nên bên trong nội thất mà không có đèn thường rất là khó mà để kiểm soát. Có thể là nó không có những cái đèn trần, nhưng mà nó có những cái đèn hắt. Những cái đèn hắt nó đủ lớn, nó đủ không gian để mà cái công trình của mình ánh sáng nó mềm mại. Thì để bây giờ mà những khu vực này đủ sáng này, chắc chắn là thường đối với mình thì mình không có tăng cái đèn IES nữa. Mình cảm thấy như thế này là được rồi, là vừa rồi, render ra đủ thứ vật liệu rồi, chứ mà tăng nữa thì nó cháy. Thì mình sẽ dùng một cái đèn spear, mình đặt ở giữa cái phòng này giống như những bài trước thôi. Mình chắc chắn phải đặt một cái đèn spear ở những khu vực này nó có ánh sáng. Bạn để ý nha, có nghĩa là mình tăng ánh sáng của đèn IES tới cái tầm này thôi nha, tới cái tầm này thôi là được rồi. Bây giờ mình bật cái đèn spear lên, bạn đợi một xíu nó hồi. Đó, bạn thấy không? Thì bắt đầu ánh sáng của nó là nó đầy đủ hơn này, nó trọn vẹn hơn này. Nó trọn vẹn hơn. Cái bán kính, cái cường độ là mình để 2000 thôi. Cái bán kính của nó là mình để 0,5m. 0,5m để ánh sáng nó lan tỏa bự hơn. Có nghĩa là cái nguồn sáng nó to ra. Cái bán kính nó 0,5m thì cái đường kính của nó phải là 1m. Nó to thì cái ánh sáng của nó sẽ tác động sâu vào trong này hơn. Là cái bài của mình nó có cái độ sáng nó đều hơn. Độ sáng nó đều hơn. Thì đây là cái cách mà để chúng ta hạn chế tăng cái ánh sáng của cái đèn trần xuống. Nếu không có cái đèn spear này thì một là không đủ sáng, hai nếu mà cái phòng đủ sáng thì chắc chắn một điều rằng là nó sẽ chớp vào vực cháy. Cho nên bạn nhớ là sử dụng thêm cái đèn spear này để mà hỗ trợ sáng cho cái hệ thống đèn trần này, cho cái không gian của mình ánh sáng nó lan tỏa đều hơn và nó không có bị gắt ở những cái khu vực mà
cái đèn IS nó chiếu thẳng xuống. Rồi, vậy nha, dùng thêm cái đèn spear, nên dùng thêm cái đèn spear, nhưng mà để cường độ của nó đừng có quá mạnh và tăng cái bán kính của nó lên. Tùy vào công trình mà các bạn tăng, tùy vào cái cảm nhận của bạn của từng bài, nhưng mà cái quy trình là vậy. Đầu tiên là chỉnh cái độ phơi sáng của cái công trình với cái HDRI, xong xuôi là bắt đầu chúng ta bổ trợ sáng từ bên ngoài vào. Bên ngoài vào là chúng ta dùng cái đèn IES là bên ngoài thay cho cái mặt trời nhân tạo, và cái đèn rectangle phía sau cái cửa để làm cái nguồn sáng bên ngoài vào. Hai cái này sau khi thiết lập xong là chúng ta phải render test. Giống như nãy cái không gian nãy mình tối tối mà nó có ánh sáng bên ngoài hắt vào mà khi mà chúng ta render test chúng ta cảm thấy ánh sáng trời sáng từ bên ngoài vào mà ổn rồi đó, rồi bắt đầu chúng ta sử dụng cái ánh sáng bên trong là ánh sáng từ trên trần xuống và ánh sáng cái đèn spear. Hai cái này nó phải kết hợp. Bây giờ bạn muốn cả không gian của bạn nó sáng lên tí nữa thì giống như hồi trước thì mình nói rồi, bạn nên tăng mọi thứ một ít, có nghĩa là bạn tăng cái đèn trần một ít và bạn tăng cái đèn spear một ít. Ví dụ đèn spear bạn tăng lên khoảng cỡ 300 CD nữa, cái đèn trần thì bạn tăng thêm 500 CD nữa, là được. Là được. Thì cái kiểu vậy. Bây giờ bạn muốn giảm thì phải giảm đều hai cái, mà muốn tăng là phải tăng đều hai cái để cái ánh sáng tổng thể của mình nó cân bằng. Ánh sáng cái tổng thể mình đừng có tăng một cái và đừng có giảm một cái. Rồi tới bước này là cơ bản là ánh sáng đã thiết lập xong. Nhiệm vụ còn lại là bây giờ mình bật những cái đèn H thôi. Mình ở đây mình chỉ đi một cái hệ đèn H ở trên khe trần thôi, cho cái bài của mình nó mềm hơn xíu. Bài của mình nó mềm hơn xíu. Rồi nguyên lý đi sáng thì chỉ có vậy. Nguyên lý đi sáng là chỉ có vậy. Cái hệ thống đèn bố trí trước nó sẽ bổ trợ cho cái đèn sau vậy thôi. Còn bây giờ mình bật lên này, bật lên này. Cái này không, cái này nó không có vùng tối nhiều, mình giữ nguyên. Cái này mình giảm về cho nó 30 luôn, cho nó mềm xíu. Rồi cái này mình tăng cho nó lên 7.000 luôn đi. Cho cái bài của mình nó khửa vàng xíu. Cái này nên tăng xíu, trừ 30 đi. Rồi cái này cái tổng thể công trình mình nó hơi rực, mình giảm cho nó 10 đi. Giảm cho nó 10, tại vì mình thấy cái vùng sáng nó hơi rực cho nên mình giảm cho nó 10. Hay là giảm cho nó 20 đều được nha các bạn. Thôi mình giảm 10 thôi. Trong này thì cái vùng đen nó nhiều, mình tăng cho nó thêm 35 đi. Rồi cái này giữ nguyên. Cái này giữ nguyên. Cái này giữ xong rồi. Cái này cũng xong luôn rồi. Cái này cũng xong luôn rồi. Cái này cũng xong luôn rồi. Này cũng xong luôn rồi. Đó, thiết lập render nội thất của một cái phòng bếp mà cửa sổ ánh sáng nó lọt vào công trình đó. Nó là một cái cửa sổ nhỏ, nó không có lớn như là những cái công trình trước. Thì setting như thế nào? Setting như thế nào? Sau này như thế này là xong rồi đó. Bây giờ bạn nó vẫn hơi ám vàng, để mình tăng cho nó thêm 100 kia sao? Tăng cho nó thêm 100 rồi, tăng nó thêm 100. Rồi như bây giờ vậy là bạn nhấn vô bạn render cái bập thôi. Bạn nhấn vô bạn render cái bập thôi. Để mà thiết lập không gian bếp thường chúng ta làm nội thất nó nhiều, làm vật liệu nó nhiều. Tại vì trong bếp thì cái đồ vật liệu nó nhiều, inox rồi thủy tinh, rồi sứ, rồi nhựa, rồi mặt đá, rồi gỗ, rồi mấy cái tủ gỗ sơn, cánh tủ sơn, rồi mấy vật liệu chỗ mấy cái lò vi sóng, rồi tủ lạnh, nó nhiều vật liệu, thành ra làm bếp thường thường là chúng ta phải setting vật liệu nó nhiều hơn những cái công trình khác, những cái không gian khác một chút. Nhưng mà những vật liệu bếp nó dễ làm. Cái phòng ngủ là những cái vật liệu liên quan tới vải rồi thì chúng ta làm kỹ, tại vì vải rồi nó khó làm hơn. Cái độ UV của nó nhiều hơn là những cái vật liệu bếp. Vật liệu bếp nó nhiều nhưng mà mọi thứ nó nhỏ chút. Nhưng mà vật liệu nó dễ làm, kim loại thì nó dễ làm hơn. Rồi sau khi mà setting một cái không gian bếp thì nó như thế này, thế này. Cái quy trình thì mình hướng dẫn rồi đó. Quy trình mình hướng dẫn rồi. Mình nói lại cái quy trình để mình cho xem lại cái công trình render đó. Sau khi mà setting xong render ra ảnh như thế này. Cái bài này cũng hậu kỳ rất là ít. Bạn xem cái review này bạn thấy không? Review như thế này render ra là chắc chắn là chuẩn là như thế này thôi, không có cái bàn cái nữa. Như thế này thì có thể so với phần mềm khác thì Enscape nó không có chân thực bằng. Nhưng mà ở mức độ mà sử dụng cho làm những cái công trình render tủ bếp cho xưởng rồi vậy đó thì mình nghĩ là dư sức. Ok. Như thế này thì khách hàng người ta mường tượng được cái công trình, cái nội thất người ta như thế nào rồi. Công trình nội thất người ta như thế này rồi, đơn giản mà mình thấy nó ok mà. Như thế này là ok thôi.
Mình thấy cũng được. Được. Inox rồi nhìn cũng thủy tinh rồi nhìn cũng bén ngót luôn. Nhựa rồi sứ rồi này, kính rồi này, mặt kính rồi ngon lành luôn. Tủ gỗ bếp dưới này, bếp trên này, mấy cái lò vi sóng rồi đây này, mấy cái đồ chén bát ly thủy tinh rồi này, gạch rồi này. Ở trên này mình tra nhám, ở dưới thì mình tra bóng, thì mình thấy nó đẹp hơn. Đây là cái file của mình tải ở trên mạng, trên CG Tip á. Gần như mình cái đồ trong đây mình không có thay đổi nhiều, mình giữ nguyên, mình chỉ làm vật liệu lại thôi. Mình chỉ làm vật liệu lại thôi, mình giữ nguyên hầu như toàn bộ. Thì đó mà nói rồi, sau khi mà làm xong render setting nó ra như thế này. Nó không có khó đâu, nó đơn giản. Quan trọng nhất là bạn phải kiểm soát được ánh sáng thôi. Kiểm soát được ánh sáng thôi. Rồi bây giờ này, bây giờ mình nói lại này, nó là một lần nữa cái cách đi sáng này. Nó có 2, 4, 5 cái loại đèn cách đi sáng này. Của không gian mà bếp này, cái cửa sổ nhỏ này. Đầu tiên bạn lót một cái HDRI vào, tăng cái cường độ của nó lên 25.000, tắt cái auto đi, bỏ cái sinh luôn. Sau đó bạn xoay cái hướng HDRI như thế nào á, đừng có cho ánh sáng nó lọt vào công trình quá nhiều, để khi chúng ta tăng cái độ phơi sáng lên thì cái chỗ này nó không có cháy. Ngay cửa trên này, ở trên và dưới nó không có cháy. Như hồi nãy mình làm, bạn nào coi đầu clip thì sẽ thấy quay hướng nào mà đừng có để cho ánh sáng nó tác động vào cái vùng này nó nhiều quá. Bởi vì chúng ta tăng cái độ phơi sáng lên, nếu mà ánh sáng của HDRI nó vào trực tiếp nhiều chúng ta tăng cái này lên thì nó sẽ bị cháy cái chỗ này. Cho nên chúng ta đừng có tăng cái chỗ này, đừng có ta xoay, đừng có lạm dụng cái ánh sáng của HDRI bên ngoài vào nó nhiều quá. Tại vì khi mà chúng ta tăng lên, chúng ta tăng lên 20.000 là rất là lớn, hoặc 25.000 rất là lớn. Chứ chỉ cần quay đúng cái hướng thôi là ánh sáng của HDRI, cái cường độ cái bên ngoài nó sáng nhiều quá, nó chiếu vô thì nó ảnh hưởng rất là nhiều khi chúng ta tăng cái độ phơi sáng. Sau khi bạn quay cái hướng HDRI, bạn né đi, không cho ánh sáng vào được tiếp, thì bạn tăng cái độ phơi sáng lên. Bạn cân bằng cái độ phơi sáng với cái ánh sáng này để bạn render test. Khi mà bạn render test, bạn thấy ánh sáng bên ngoài vào cái độ phơi sáng nó hợp lý rồi đó, bạn dừng. Giống như nãy cái hình ảnh mà mình làm thì bạn thấy tới đó là cái mức đó là bạn dừng là vừa. Lúc này là bắt đầu tiếp theo là bạn đặt cái đèn trợ sáng từ bên ngoài vào. Ở đây thì mình dùng cái đèn spot, một cái đèn spot IES bán kính bự chiếu vào trong công trình. Bạn cho một cái góc ở trong công trình và một cái điểm giữa cái cửa, bạn kéo nó lên từ cái mép này ra này, mình cho khoảng cỡ 6 mét hoặc là 5 mét. Bạn chiếu nó vào, bạn tăng cái cường độ lên. Tăng cái cường độ khi mà bạn thấy cái bóng này này nó xuất hiện bắt đầu nó đậm lên thì bạn dừng, đừng có tăng nữa, đủ rồi. Đủ rồi. Cái này thì mình nói rất là nhiều ở những cái bữa trước rồi. Sau đó là bạn dùng cái đèn, một cái đèn rectangle bên trong, bằng trợ sáng. Bạn trợ sáng bằng cái đèn bên ngoài và cái đèn rectangle này. Bạn trợ sáng xong là cái lúc này bạn bắt buộc phải render test để bạn cân bằng cái ánh sáng bên ngoài vào trong công trình với cái độ phơi sáng mà bạn đang xác định là 54. Có nghĩa là lúc này ánh sáng bên ngoài vào là có ánh sáng của HDRI, ánh sáng của cái mặt trời rẽ và ánh sáng của cái nguồn sáng sau cửa rẽ. Thì ba cái này nó phải cân bằng với cái độ phơi sáng của bạn. Nếu bạn cảm thấy mà nó thiếu sáng mà cái chỗ này nó chưa có cháy thì bạn cứ tăng hai cái cường độ này lên để mà ánh sáng nó vào bên trong nhiều một xíu. Hoặc là ví dụ như nếu bạn thấy mà ánh sáng nó tổng thể mà nó cái 54 mà bạn thấy nó chưa ổn, bạn có thể tăng lên 55 rồi bạn render test. Mình nói lại là khi mà bạn trợ sáng của cái đèn spot và cái đèn rectangle này thì sau khi bạn trợ sáng hai cái đèn này thì bạn phải render test để bạn kiểm tra cái độ phơi sáng tổng thể của công trình được hay chưa. Mà bạn phải cân nhắc cái chỗ là nó phải như thực tế nha. Như thực tế, không thể nào bên trong không có đèn mà chỉ có ánh sáng bên ngoài vào mà cả cái phòng nó sáng được. Chắc chắn là không. Còn nó như thế nào mà để nó thật thì hồi nãy bạn quay lại giữa clip bạn sẽ thấy. Mình sẽ canh tới cái mức nào đấy mà khu này nó sáng xíu, khu này nó vẫn tối là dừng. Còn cái ánh sáng bên trong tổng thể thì bạn để cái đèn, để cái nguồn sáng bên trong nó lo. Bạn chỉ cần làm cho cái vùng này nó có sáng và nó được một xíu chỗ này mà đừng có cháy là được. Để muốn làm điều đấy thì bạn phải cân bằng cái đèn rectangle và cái đèn IES, cái ánh sáng của nó với cái độ phơi sáng tổng thể của cái công trình.
Rồi mình không nói nữa. Khi mà bạn cảm thấy bạn render test, bạn thấy mà cái độ phơi sáng này mà những cái nguồn sáng bên ngoài của rectangle với cái đèn LED chuẩn rồi đó, thì bắt đầu mình trợ sáng bên trong. Để mà trợ sáng bên trong thì để mà đủ sáng thì thông thường là mình dùng cái hệ đèn trần chiếu xuống. Đó. Mà để tránh cái trường hợp mà cái nguồn sáng của cái đèn trần nó rực sáng, nó sẽ làm cháy nó xuất hiện những cái vệt sáng ở trên tường hay là cháy cái nền thì bạn đừng có lạm dụng cái nguồn sáng đèn trần quá nhiều, mà bạn phải phối hợp với nó một cái đèn spear. Như nãy mình nói rồi, mình nói rất là kỹ về cái vấn đề này, kết hợp với một cái đèn spear để tổng thể không gian của mình nó sáng đều. Tất nhiên chỗ này bạn thấy không, nó vẫn sáng nhiều hơn đúng không? Vẫn sáng nhiều hơn, nhưng mà những chỗ này nó vẫn đủ sáng. Nếu không có đèn spear mà bạn tăng cái đèn này lên 4 cái đèn này lên thì những chỗ này nó sáng, nó dễ bị cháy này, nó dễ bị cháy, và ở trên những cái chỗ khác này nó bóng thì nó sẽ dễ in cái dấu của cái đèn này. Đó, quy trình là vậy thôi, cứ cái sau bổ trợ ra cái trước. Cái đèn spear là bổ trợ ánh sáng cho cái đèn trần. Cái đèn trần là bổ trợ ánh sáng cho cái đèn rectangle bên ngoài vào. Cái đèn rectangle bên ngoài vào nó bổ trợ cho ánh sáng cái đèn ES này. Mà cái đèn ES này là cái đèn nó sẽ bổ trợ ánh sáng cho cái ánh sáng bầu trời vào. Nó thay cho ánh sáng cái mặt trời của cái HDRI. Cái mấu chốt mà cái điểm dừng quan trọng là gì? Sau khi bạn thiết lập cái đèn rectangle xong nè, bạn chưa trợ sáng bên trong nè, bạn chỉ mới trợ sáng của cái sau cửa thôi, thì bắt buộc bạn phải render test cái chỗ này để bạn xác định được rằng là cái độ phơi sáng của mình nó đã đủ. Rồi bắt đầu bạn mới dùng cái hệ đèn ánh trần để bạn cho ánh sáng tổng thể công trình. Rồi cái quy trình đi sáng thì nó chỉ có vậy. Mình thì mình thường hay làm vậy. Còn mình biết rằng có rất nhiều cách làm khác. Cách làm nào cũng đẹp hết. Cách làm nào cũng có ưu và nó có nhược cả. Chứ không phải là tuyệt đối. Ví dụ như nếu như thế này mà các bạn muốn mà mặt trời nó vào thì giống như cái buổi số 2 thôi. Bạn tắt cái đồng bộ đi. Bạn bật mặt trời lên 20. Bạn quay cái mặt trời bằng shift UI thôi. Là để nó ra hướng mặt trời thôi. Đơn giản chỉ có vậy. Nhưng mà mặt trời nên quay cái hướng thì nó cùng với cái hướng này. Bạn hiểu không? Có nghĩa là cái hướng bạn trợ sáng của cái đèn spot là hướng nào thì cái hướng mặt trời nó cũng nên là cái hướng đấy, chứ không thể nào cái hướng đèn spot nó tạo ra cái bóng như này nhưng mà cái ánh nắng nó đổ lên cái tủ này được. Đây là một cái điểm lưu ý. Rồi buổi hướng dẫn render tủ bếp trong Enscape đến đây là kết thúc. Quy trình đi sáng của một cái công trình nội thất mà đối với những cái cửa sổ nhỏ nó như thế nào thì mình cũng có hướng dẫn các bạn rồi. Mình thì đây là cách mình hay làm, các bạn nào thấy hợp lý thì có thể tham khảo, còn không thì các bạn cứ thiết lập theo kiểu của bạn cũng được, không sao cả. Nó có rất là nhiều cách đi sáng mà, bạn thích hay cách nào bạn dễ làm nhanh nhất mà thuận tiện cho bạn, mà ra sản phẩm mà bạn có thể khách hàng có thể ok được thì bạn sử dụng thôi. Chào các bạn, rất cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy những kiến thức mình chia sẻ bổ ích thì hãy đăng ký kênh cũng như là chia sẻ video ủng hộ mình. Rồi chào tạm biệt các bạn, chúc các bạn render được nhiều cái công trình tủ bếp đẹp.